你又có xích ấy luôn không ai vậy? Cái gì vậy? Xích gì cả? ai chừng nào cũng ra rồi. ai不爱从舅父，你们老婆叫上去那个。买蓝的，三四个菜。毛蓝大概，你买了不少了，老板呢？有啊，bây giờ có thằng cháu xe đi đây vào chưa? Có không chị ơi? Vâng, cảm ơn chị. Cháu đi đây khoan chị. Mẹ cái, mẹ cái. Đi thử. Kiếm sao cái sao rồi đó. Mẹ cái nè. Mẹ cái đấy, cái tờ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.